Hôm nay giới thiệu các bạn con đầu dạy mã đến từ Cambridge Audio. Con này thì mình bán nhiều rồi. Con hôm nay thì còn luôn cả cái USB Bluetooth và cái giá mình bán con hôm nay rất là ok luôn. Cho hôm nay thì nó có vài vết trầy nhỏ ở các cái góc này. Đó. Nhưng mà nhìn cũng không đến nỗi gì. Thì hôm trước mình bán con này thì có Bluetooth là 9 triệu rưỡi. Hôm nay mình bán chỉ 8 triệu 7 thôi. Tại vì nó hơi bị trầy mấy này thì mình bán có luôn cả USB Bluetooth 8 triệu 7. Thì các bạn có nhu cầu hãy liên hệ mình sớm, số điện thoại dưới góc màn hình, và đừng quên là bên mình có bán USB và ổ cứng chép sạc nhạc chất lượng cao. Một cái USB là 128 GB 800 ngàn, còn một ổ cứng 1 ngàn GB giá 2 triệu. Các bạn mua về các bạn chỉ cần cắm vào TV như vậy là các bạn chơi thôi. Rồi, từ TV xuống cáp quang qua lại đầu dạy mã nha. Khi mà chọn cổng á thì chúng ta bấm cái nút sạc này. Đó. Nó có digital 1, digital 2. ST này là Bluetooth này. Thì Bluetooth á, chúng ta phải gắn cái USB Bluetooth này phía sau. Đây là cái cổng volume chỉnh lớn nhỏ. Dạy mã là 24 bit 192 kHz nha các bạn. Con này có cổng ba lăng ra nữa nha. Các bạn lưu ý khi chúng ta cắm USB Bluetooth thì các bạn muốn chơi Bluetooth thì các bạn chuyển qua cái cổng ET, đồng thời cái nút này các bạn nhấn khoảng 3 giây này để cho nó xanh cái đèn này nha. Này nó ở phía dưới nè. Gọi nó xanh chưa? Nó hơi vướng. Rồi nó xanh rồi đó. Thì nó xanh giờ đó, nó chớp xanh rồi đó. À, làm ta chơi được Bluetooth. Còn các bạn chơi cấp quang, các đồng trục thì các bạn gắm ở cái cổng số digital 1, 2 á. Nó có đến 2 cổng cấp quang, 2 cổng đồng trục luôn nha. Đường máy tính nó ra, đường máy tính nó vào nữa là tổng cộng là thằng này là đến 6 cổng vào. Và cổng ra của nó thì có cổng ba lăng và cổng RCA nữa nha. Rồi bây giờ mình sẽ test nhà cái con này. Một mức giá cực kỳ hấp dẫn luôn. Nó xài adapter nên các bạn cũng có thể gắn điện 220 được luôn. Nhớ nha. Giá chỉ là 8 triệu 7 thôi. Mình giảm 800, rẻ hơn được 800 so với cái con hôm trước nó đẹp. Thì 9 triệu rưỡi con này nó bị trầy về chỗ này thì 8 triệu 7 thôi. Xưa lối cũ có bóng tre che thôn nghèo. Đường xưa lối cũ có ánh trăng soi đường đi. Đường xưa lối cũ có tiếng ca trên sông dài. Đường xưa lối cũ có tiếng tiêu ru lòng ai. Đường xưa lối cũ có em tôi tóc xanh bay mơ mà. Đường chiều dịu nắng bóng em đi áo nâu in đường trắng. Đường xưa lối cũ có mẹ tôi run run trong hôn hoa. Lòng dạ thương nhớ, nhớ đến tôi
lắm không đi tìm con. Khi tôi về bồi hồi trong nắng, tưởng gặp người em hân hoan đứng đón anh về, nào ngờ người em sang ngang khi xuân chưa tàn. Con đò nào đây đưa em tôi vào xa vắng. Khi tôi về nghẹn ngào trong nắng, tưởng gặp mẹ tôi rưng rưng đứng đón con về, nào ngờ mẹ tôi ra đi bên kia cuộc đời, không lời biệt ly cuối cùng trước khi phân kỳ. Đành lòng thương nhớ những phút xưa qua qua rồi. Lạnh lùng tương nhớ bóng dáng ai in sâu trong lòng tôi. Đường xưa còn đó nắng vẫn lên, vẫn trăng treo ven. Mà hình bóng cũ thiếu trong tôi mỗi khi nghe chiều rơi. Chiều rơi.